nhất vào những mùa hoa. Mỗi một mùa khác nhau, thành phố lại được khoác lên mình những màu áo mới. Mùa xuân cũng là mùa của vạn vật sinh sôi, trăm hoa đua nở. Sau nhiều ngày lạnh buốt, hoa đào đã bắt đầu khoe sắc trên khắp các con phố. Và tại Season Avenue, sắc hoa đào, hoa cúc và những chậu quất cũng đang nở rộ, tô điểm thêm cho không gian xuân mới tại nơi đây. Quản lý tòa nhà PMC xin chúc tất cả các quý cư dân một xuân mới an vui, hạnh phúc.